Hãy nhắm mắt lại và tưởng tượng khoảnh khắc bạn do trúng cả 6 con số và 300 tỷ đồng giải jackpot chính thức gọi tên bạn. Một giấc mơ đổi đời hoàn hảo mang tên Vietlott. Nhưng trước khi bạn vội vã chạy ra đại lý gần nhất để mua cho mình một cơ hội, hãy thử ngẫm lại một lời đồn kinh điển. Trúng số độc đắc còn khó hơn cả việc bị sét đánh 2 lần liên tiếp. Lời đồn này nghe có vẻ cực kỳ giật gân, nhưng liệu nó có thực sự chính xác hay không nhỉ? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng bóc trần ảo giác tâm lý này bằng sự thật toán học và xác suất. Để hiểu được độ khó của trò chơi này, trước tiên chúng ta cần nhìn vào luật chơi của Vietlott Power 6/55. Luật chơi thoạt nghe cực kỳ đơn giản thôi. Đó là bạn có một tập hợp bao gồm 55 quả bóng được đánh số thứ tự từ 1 đến 55. Nhiệm vụ của bạn là chọn ra chính xác 6 con số bất kỳ trong tập hợp này. Điều kiện duy nhất là 6 con số bạn chọn phải trùng khớp hoàn toàn với 6 con số của kết quả quay thưởng, và đặc biệt là không cần quan tâm đến thứ tự xuất hiện của chúng. Thật dễ hiểu phải không? Nhưng chính sự đơn giản trong cách thức tham gia này lại là cạm bẫy che giấu một mạng lưới toán học khổng lồ bên dưới. Bây giờ, chúng ta hãy đưa toán học vào cuộc chơi nha. Vì luật chơi không quan tâm đến thứ tự xuất hiện của các quả bóng, bài toán này sẽ được giải quyết bằng công thức tổ hợp chập 6 của 55 phần tử. Trên màn hình, các bạn có thể thấy công thức toán học được bung ra. Ở tử số là 55 giai thừa, một con số lớn đến mức vượt quá khả năng tưởng tượng thông thường của não bộ chúng ta. Khi thực hiện phép chia cho mẫu số để loại bỏ đi các trường hợp trùng lặp thứ tự, hãy nhìn xem bộ đếm đang tăng tốc. Con số cuối cùng chốt lại ở mức 28.989.675. Vâng, bạn không nghe nhầm đâu. Từ 55 quả bóng ban đầu, không gian toán học đã sinh ra gần 29 triệu trường hợp hoàn toàn khác biệt. Và để trở thành tỷ phú, tấm vé bạn cầm trên tay phải là một và chỉ một bộ số duy nhất khớp hoàn toàn với kết quả trong cái biển số khổng lồ này. 29 triệu là một con số rất khó để não bộ con người hình dung chính xác. Hãy làm một bài test thị giác xem sao nha. Tưởng tượng chấm đỏ nhỏ xíu giữa màn hình này là tấm vé duy nhất của bạn. Bây giờ, hãy lùi lại để nhìn toàn cảnh xung quanh bạn bắt đầu xuất hiện những tấm vé chật lất. Hàng ngàn hàng vạn, rồi hàng triệu chấm trắng cuồn cuộn nuốt chửng lấy hy vọng nhỏ nhoi đó. Để dễ tưởng tượng hơn, giả sử mỗi tấm vé Vietlott chỉ mỏng đúng 1mm. Nếu bạn xếp chồng toàn bộ 29 triệu tổ hợp này lên nhau, bạn sẽ có một tòa tháp giấy khổng lồ cao tới gần 29 km. Chiều cao này gấp hơn 3 lần đỉnh núi Everest, và tấm vé chiến thắng của bạn, nó chỉ là 1mm mỏng manh chìm khuất đâu đó trong ngọn núi khổng lồ này. Cảm giác trúng số lúc này giống như việc bạn mò được đúng một hạt cát lẫn trong toàn bộ sa mạc vậy đó. Lúc này, một suy nghĩ điên rồ có thể lóe lên trong đầu bạn. Nếu giải jackpot là 300 tỷ đồng và có 29 triệu tổ hợp, tại sao không mua trọn bộ toàn bộ các trường hợp? Mỗi vé giá 10.000 đồng là một phép nhân đơn giản. Chi phí để mua đứt mọi xác suất là khoảng 290 tỷ đồng. Bỏ ra 290 tỷ, trúng chắc 300 tỷ và ẵm trọn phần lãi. Nghe như một bài toán đầu tư không lỗ tí nào. Hãy nhìn ngọn núi tiền đang tăng lên chóng mặt trên màn hình. 290 tỷ đồng tiền mặt. Kể cả khi bạn gom đủ số tiền này và có khả năng in hàng chục triệu tấm vé trước giờ quay thưởng, bạn đã bỏ quên hai biến số tử thần. Thứ nhất, thuế thu nhập cá nhân 10% sẽ bòn rút sạch phần chênh lệch. Thứ hai, thảm họa thực sự nằm ở việc lỡ như hôm đó có một người khác cũng may mắn mua đúng bộ số trúng thưởng luôn thì sao? Giải độc đắc bị chia đôi. Chúc mừng, bạn vừa chính thức phá sản với khoản lỗ hơn 140 tỷ đồng chỉ trong một đêm. Để thấy rõ sự khổng lồ của con số 29 triệu tổ hợp, hãy tạm cất tấm vé số đi và bước ra ngoài trời lúc giông bão. Chắc hẳn bạn đã từng nghe câu nói ví von là cơ hội xảy ra chuyện đó còn thấp hơn cả việc bị sét đánh trúng. Vậy toán học nói gì về hiện tượng thiên nhiên cực đoan này? Theo dữ liệu thống kê từ các tổ chức khí tượng, tỷ lệ một người bình thường bị sét đánh trúng trong một năm rơi vào khoảng 1/1,2 triệu. Nghĩa là giữa một biển người khổng lồ, lưỡi hái tử thần của bầu trời chỉ chọn đúng một người duy nhất. Một xác suất vô cùng hiếm gặp mà không một ai muốn rơi vào. Hãy ghi nhớ kỹ tỷ lệ 1/1,2 triệu này, vì ngay ở phần tiếp theo, chúng ta sẽ đặt nó lên bàn cân để so sánh trực tiếp với giấc mơ trúng giải độc đắc của bạn. Bạn có thể nghĩ rằng 1,2 triệu vẫn còn khá xa so với con số 29 triệu của Vietlott. Vậy thì hãy làm một phép tính điên rồ hơn. Đó là xác suất để một người bị sét đánh trúng không phải một, mà là 2 lần liên tiếp trong đời. Về mặt toán học, chúng ta sẽ nhân hai tỷ lệ 1/1,2 triệu này lại với nhau. Cùng nhìn lên màn hình, khi hai phân số này kết hợp, chúng tạo ra một con số vượt ra ngoài sức tưởng tượng của con người, là 1/1440 tỷ. Đây là giới hạn cao nhất của sự trùng hợp trong tự nhiên, một phép màu kỳ lạ mang tên tử thần mà xác suất xảy ra gần như bằng không tuyệt đối.
Ngay cả khi bạn sống đến hàng ngàn năm, việc vô tình hứng chịu hai tia sét này vẫn là một điều tiệm cận sự bất khả thi. Đến đây chúng ta phải đính chính lại một lầm tưởng kinh điển. Nhiều người vẫn hay truyền miệng rằng trúng số khó ngang với việc bị sét đánh 2 lần liên tiếp, nhưng toán học chứng minh điều đó là chưa đúng. Việc bị sét đánh 2 lần với tỷ lệ 1 trên 1.440 tỷ khó hơn rất nhiều chứ, đúng không? Nhưng đừng vội mừng, hãy thử đặt tấm vé Vietlott lên bàn cân sự thật, đối đầu trực tiếp với xác suất bị sét đánh một lần trong năm. Bên trái, tỷ lệ trúng jackpot là 1 trên gần 29 triệu. Bên phải, tỷ lệ bị sét đánh là 1 trên 1,2 triệu. Nhìn vào cán cân, bạn sẽ thấy nó nghiêng hẳn về một phía. Khả năng bạn trúng độc đắc thấp hơn tới 24 lần so với khả năng bạn bị sét giáng xuống đầu. Hãy thử suy ngẫm điều này nha. Hơi trừu tượng một chút, đó là trong khoảng thời gian bạn mòn mỏi chờ đợi giải thưởng 300 tỷ rơi xuống. Theo lý thuyết xác suất, thiên nhiên đã có thể gọi tên bạn bằng tia sét tới 24 lần. Nếu toán học đã chứng minh xác suất trúng giải là tiệm cận con số 0, vậy tại sao hàng triệu người vẫn hào hứng mua vé mỗi ngày? Chào mừng bạn đến với cái bẫy tâm lý kinh điển mang tên thiên lệch kẻ sống sót, hay còn gọi là ảo giác sinh tồn. Khi một người may mắn trúng độc đắc, báo chí, mạng xã hội và các phương tiện truyền thông sẽ đồng loạt đưa tin rầm rộ. Ánh đèn sân khấu chiếu rọi vào một cá nhân duy nhất, tạo ra một vầng hào quang rực rỡ khiến bộ não của bạn bị đánh lừa. Bạn bắt đầu nảy sinh niềm tin vô lý rằng chuyện này rất dễ xảy ra và người tiếp theo chắc chắn là mình. Nhưng sự thật là truyền thông không bao giờ viết bài về 28.989.674 người đã mất tiền mua vé và trượt giải trong cùng một ngày hôm đó đâu. Bộ não của bạn chỉ nhìn thấy bề nổi của tảng băng chìm và hoàn toàn phớt lờ đi mặt tối khổng lồ của sự thất bại. Tóm lại, việc thỉnh thoảng mua một tờ vé số không có gì là sai cả, nếu bạn coi đó là một niềm vui nhỏ, một sự giải trí đơn thuần sau những giờ làm việc căng thẳng. Tuy nhiên, đừng bao giờ biến nó thành một chiến lược đầu tư tài chính hay đặt cược toàn bộ tương lai, mồ hôi và nước mắt của mình vào những con số vô tri nha. Hãy để toán học soi sáng lý trí của bạn. Xác suất luôn vận hành theo cách cực kỳ tàn nhẫn và không biết nương tay với bất kỳ ai đâu. Hãy làm chủ cuộc đời mình bằng kiến thức, sự nỗ lực và tư duy logic, thay vì phó mặc cho những vòng quay may rủi. Nếu bạn thấy video này hữu ích và muốn khám phá thêm những sự thật bị che giấu đằng sau các thuật toán, hãy nhấn nút đăng ký kênh Học Giải Thuật cùng HPN và bật chuông thông báo nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.